Mến chào tất cả các quý vị và các bạn. Sau nhiều bài tập cơ bản mình up lên, bây giờ mình bắt đầu giới thiệu cho các bạn những bài khó hơn, là những bài ca khúc nổi tiếng được các bạn yêu mến. Và mình chỉ giới thiệu phần tay phải thôi, tức là phần giai điệu, phần lời hát của bài, để cho dành cho những người mà không có điều kiện tập piano được chơi nó một cách đơn giản nhất. Mình sẽ chưa giới thiệu đến phần tay trái. Phải một thời gian nữa, khi nhiều bạn xem kênh của mình tiến bộ lên nhiều thì mới đánh được tay trái. Đây là bài Hoa nở không màu do ca sĩ Hoài Lâm hát. Hôm nay mình sẽ giới thiệu cách đánh bài này. Đầu tiên thì mình xin nói về bài này. Bài Hoa nở không màu này được ca sĩ Hoài Lâm hát trên giọng si giáng thứ. Đây là nốt si giáng đây. Trên giọng si giáng thứ thì nó sẽ có 5 dấu giáng và đánh như thế này. Fa fa si dư, fa fa mi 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 la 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 giáng đấy. Mi giáng mi đô đô fa mi re giáng đô re mi fa son fa mi đô fa mi re si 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 đô re đô. Các bạn thấy nhiều nốt màu đen không, tức là nốt giáng đó. Son giáng, mi giáng, re giáng, si giáng, si si đô, re giáng, mi re đô, si giáng, si re fa, mi giáng re, đô si đô la fa. Khó không? Rất khó đúng không? Mình chỉ giới thiệu vậy thôi, chứ chứ những bạn xem clip của mình mới học piano hay là không có thời gian tập, chúng ta làm sao đánh được bài này với giọng si giáng thứ và 5 dấu giáng màu đen như vậy? Không, tôi sẽ giới thiệu cho các bạn đánh một giọng dễ hơn, đó là từ si giáng thứ này, từ giọng si giáng thứ này mình hạ xuống một nửa cung thành la thứ, giọng la thứ. Vẫn là bài Hoa nở không màu này, mình hạ xuống một nửa cung thành là giọng la thứ thì nó không có một dấu dáng nào cả, rất là dễ. Tuy nhiên đánh bài này ở trên giọng la thứ thì nó sẽ không thể nào cùng một lúc bật cái clip này lên được, bởi vì nó sẽ khác nốt nhạc nhau. Cho nên là mình đánh cho mình nghe thôi. Bây giờ mình sẽ đổi qua lời bài hát để mình giới thiệu lại. Đây, bài Hoa nở không màu ở trên giọng la thứ. Nó sẽ không còn là nốt fa fa si si, mà bây giờ nó sẽ xuống thấp hơn một nửa nửa cung. Nốt nhạc của nó như sau. Chỉ là nỗi nhớ mãi đứng sau cuộc tình đã lỡ, chỉ là cơn mơ cuốn theo cả một trời thương nhớ, chỉ là nỗi đau thổn thức, chỉ là nơi thêm một chút, chỉ là nước mắt cứ rưng rưng. Thôi bây giờ mình sẽ không hát lời bài hát nữa, mình sẽ đọc nốt nhạc luôn cho các bạn biết nha. Đầu tiên sẽ nốt mi, đánh trầm xuống cho dễ nghe. Mi mi la la, mi mi re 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 son son, re re si si, mi re do si do re mi, fa mi re si, mi re do la.
la si do re do si, xong lại quay về đánh giống như ban đầu, nhưng mà nó là lời hai. Tìm về ký ức cố xoa đi đoạn tình ban sơ đó. Thế là mi mi la la, mi mi re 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 son son, re re si si, mi re do si do re mi, fa mi fa mi re si, mi re mi re do la, la la si do re do si. Và bắt đầu vào đoạn điệp khúc tình yêu đã phai mờ thì nốt nhạc là la do mi re do si la si son mi, la do mi re do re mi son fa mi, la do mi re do si la si son la mi fa son la mi re si la. Đoạn điệp khúc tiếp theo vẫn giống như lúc nãy. Giờ đây chúng ta là la do mi re do si la si son mi, la do mi re do re mi son fa mi. Cuộc đời lắm vô thường, sao cứ mãi vẫn vương, tự mình ôm lấy tổn thương riêng mình. Tiếp theo là đoạn chỉ là anh cố chấp, mi là đô re mi, re re đô mi là đô re mi, re mi mi là đô re mi, la si son mi, la son la mi re son la. Xong lại quay lại điệp khúc. Giờ đây chúng ta là hai người dưng khác lạ, buồn biết mấy nhưng lại chẳng thể nói ra. Cuộc đời lắm vô thường, si la si đô la, mi fa son la mi re si la. Rồi lần này mình sẽ không đánh mổ cò nữa, bởi vì mình đánh như vậy các bạn cũng nhìn cũng biết ra nốt rồi và biết luôn thế tay. Vậy nhá, clip xin dừng lại ở đây. Chúc các bạn thành công.